Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người với buổi đêm tại sân bay Tân Sơn Nhất. Và hôm nay ở sân bay có một chuyến bay rất là đặc biệt, cùng theo mình đi khám phá nha. Còn bây giờ thì đi thôi. Và đầu tiên chúng ta tới với nữ hoàng bầu trời Boeing 747 của China Airlines. Chiếc máy bay chở hàng này thực hiện chặng bay từ sân bay Penang, Malaysia về đến sân bay Tân Sơn Nhất đã nha. Chắc có lẽ đây là lần đầu tiên mọi người thấy Boeing 747 hạ cánh trong đêm đúng không? Đây là mình đã cố gắng thực hiện để có những thước phim rất là đẹp về ban đêm tại sân bay Tân Sơn Nhất. Còn bây giờ thì ngay sau khi chiếc Boeing 747 hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất thì ngay đường băng 25 trái, đây là chiếc máy bay đặc biệt nhất trong đêm ngày hôm nay. Chiếc IL-96 thực hiện chặng bay từ Moscow, Nga về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Nếu mà tính cả chiếc máy bay đang bước vào hạ cánh này thì hôm qua tại sân bay Tân Sơn Nhất, khi mà thời điểm mình ghi hình đã có 2 chiếc IL-96 có mặt tại sân bay Tân Sơn Nhất luôn đó mọi người. Bây giờ thì chiếc máy bay đã được lệnh hạ cánh xuống đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay này sẽ ở lại sân bay Tân Sơn Nhất khoảng 2 tiếng đồng hồ trước khi bắt đầu trở ra. Và mọi người thấy không, đèn rất là sáng luôn. Bây giờ chiếc máy bay hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Thời điểm ghi hình chiếc máy bay này là khoảng 8 giờ tối rồi nha mọi người. Và chiếc máy bay này bước vào hạ cánh đường băng 25 phải, nhìn rất là đẹp đúng không? Máy bay IL-96 của Nga thì có một cái nét đẹp rất là đặc trưng mà không lẫn vào đâu được so với các máy bay khác. Và bây giờ chiếc máy bay hạ cánh xuống đường băng 25 phải rồi thì quay trở lại ở phía trên bầu trời, chúng ta có một chiếc Boeing 777-300ER của hãng không Corona. Chiếc máy bay này là máy bay rất là đặc biệt với màu sơn của Liên minh hàng không SkyTeam, liên minh hàng không mà Corona và Vietnam Airlines đều tham dự. Và bây giờ chiếc máy bay này hạ cánh xuống đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất. Và mọi người thấy không, ban đêm mà ở sân bay rất là lung linh luôn. Hệ thống đèn cũng như hệ thống đèn của máy bay nó rất là đẹp luôn. Nếu mà bạn có dịp thì có thể lên các quán cà phê vào ban đêm chẳng hạn để ngắm những chiếc máy bay. Còn bây giờ là nửa đêm rồi mọi người, thì bây giờ chiếc IL-96 vừa rồi của chúng ta thì sẽ được đẩy lui ra khu vực đường lăn để có thể tiến về đường băng 25 trái để thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Moscow, Nga. Và bây giờ chiếc máy bay này sẽ thực hiện là chuyên cơ nha mọi người. Vừa rồi khi mà chiếc máy bay này đáp là hiện tại là chỉ có bình thường thôi, là máy bay đến bình thường. Nhưng mà hiện tại thì chiếc máy bay này đang được ưu tiên là chuyên cơ. Và bây giờ xe đẩy đang đẩy chiếc máy bay ra tiến ra khu vực đường lăn. Và mọi người thấy không, nó rất là nổi bật, đặc trưng, khác biệt hoàn toàn với các dòng máy bay Airbus hay Boeing. Cũng nhân đây thì mình xin giới thiệu về cái đội bay cực kỳ đặc biệt này của Nga. Đội bay này là một trong những đội bay mà nó đội bay rất là hùng hậu, ngang ngửa với của Mỹ mọi người. Đội bay này là thuộc một đơn vị bay đặc biệt trực thuộc Cục Quản lý Sự vụ Tổng thống Nga, được thành lập từ thời Liên Xô và hoạt động liên tục cho tới nay. Phi đội này được ví von như Air Force One của Mỹ, đóng vai trò đảm bảo mọi chuyến bay chính thức của Tổng thống, Thủ tướng, Quốc hội, Chính phủ và các cơ quan an ninh hàng đầu của Nga. Lịch sử hình thành của nó thì đơn vị này bắt đầu từ thập niên 1950. Ban đầu chỉ phục vụ lãnh đạo Liên Xô bằng các loại máy bay Tu-104 hay là IL-18.
Và sau này hiện đại hóa lên thì sau khi Liên Xô tan rã thì phi đội được đổi tên thành Russia và dần thay thế đội bay cũ bằng Tu-204 hay 214. Đặc biệt dòng máy bay IL-96 hiện đại hơn đã được đưa vào sử dụng. Nhiệm vụ chính của của phi đội này thực ra là đưa đón tổng thống, các quan chức cấp cao trong nước và quốc tế, vận chuyển tài liệu, thiết bị bảo mật, thậm chí thực hiện các chuyến bay sơ tán công dân hoặc hoạt động nhân đạo, đóng vai trò là trung tâm chỉ huy trên không trong tình huống khẩn cấp quốc gia. Nói chung là nó tương đương với một chiếc Air Force One đó mọi người. Nhưng mà đội bay này thì cũng rất là đặc biệt và chiếc máy bay hiện tại của chúng ta đây cũng là một chiếc máy bay rất là đặc biệt nha mọi người. Đây là chiếc bay mới nhất trong đội bay này. Chiếc máy bay này có khoảng 9 năm tuổi thôi. Và bây giờ chiếc máy bay đã được Đài Kiểm soát Không lưu sân bay Tân Sơn Nhất yêu cầu chiếc máy bay theo xe dẫn của sân bay Tân Sơn Nhất tiến ra đường băng 25 trái. Và mọi người biết không, chiếc máy bay này thì rất là đặc biệt luôn đó mọi người. Nó là một trong những chiếc máy bay gọi là ngôi sao của phi đội IL-96. Trong đội hình IL-96 của Russia này là RA-96023 là chiếc máy bay được quan tâm nhiều nhất bởi nó là một trong hai chiếc máy bay IL-96 mới nhất được bàn giao từ năm 2016. Ngày bàn giao là 30 tháng 12 năm 2016. Biến thể là IL-96-300PU, trang bị hệ thống liên lạc vệ tinh, phòng họp, phòng nghỉ và khu vực làm việc. Tầm bay thì khoảng 11.000 km, tốc độ hành trình xấp xỉ 900 km/h. Nội thất thì ghế đã giảm xuống rất là ít, chỉ khoảng 160 ghế thôi, ưu tiên không gian phòng họp, khu chỉ huy. Và mọi người biết không, chiếc máy bay này là một trong những chiếc máy bay tham dự rất là nhiều sự kiện đặc biệt như APEC 2017 tại Đà Nẵng. Thì chiếc máy bay này hạ cánh trong đêm mưa chở đoàn quan chức Nga tới tham dự hội nghị thượng đỉnh. Và mới đây nhất là hội nghị Alaska 2025. Nó cũng được phát hiện hạ cánh ở sân bay của Mỹ trước cuộc gặp của Tổng thống Nga và Mỹ về vấn đề Ukraine. Và chiếc máy bay này cũng là một chiếc máy bay tuổi đời rất là trẻ nhất trong cái đội bay IL-96 phục vụ bay cho chính phủ Nga này. Và đây cũng điều khá là đặc biệt không? Mọi người đang nhìn thấy trên màn hình của chúng ta là hai chiếc IL-96 của Nga luôn nha mọi người. Chiếc ở phía xa kia là một chiếc máy bay đã tới rất là lâu rồi. Còn chiếc đang lan đây là chiếc vừa mới hạ cánh ở đầu clip mọi người. Bây giờ chiếc máy bay đang được xe dẫn của sân bay Tân Sơn Nhất dẫn ra đầu đường băng 25 trái. Một điểm mà mọi người chắc ít biết là chiếc máy bay IL-96 này có trang bị rất là nhiều thứ đặc biệt. Và chắc có lẽ là ít thông tin được tiết lộ, nhưng mà giới quan sát cho rằng là RA-96023 có hệ thống cảnh báo tên lửa. Nói chung là hệ thống mà khi mà tên lửa nhắm vào máy bay đều có cảnh báo nha. Thiết bị gây nhiễu điện tử để vô hiệu hóa radar hoặc tên lửa dẫn đường. Khả năng trở thành trung tâm chỉ huy di động, điều phối tác chiến trong tình huống khẩn cấp. Và đây là một trong những điều khá là đặc biệt. Nó tương đương là như một chiếc máy bay chỉ huy trên không vậy mọi người. Nhưng mà bản này mình thấy hình như cái đợt mình nhớ nhé, là đợt APEC 2017 thì Tổng thống Nga lại đi một chiếc máy bay khác, nhưng mà nó cũng là thuộc dòng IL-96 này nhưng mà có một cái dải anten, một cái gù rất là dài ở trên lưng cơ. Thì đấy là chiếc mà Tổng thống hay ngồi. Còn chiếc như thế này thì thường là quan chức cấp cao sẽ ngồi. Đấy, nên thế là khi nào mình sẽ kiếm lại chiếc máy bay đó, mình sẽ up lên fanpage cho mọi người thấy được đặc trưng của hai chiếc máy bay này. Còn bây giờ thì chiếc máy bay đang di chuyển rất là nhanh chóng ra đường băng 25 trái. Vì đây là chuyên cơ nên thế là mọi thứ đều được ưu tiên hàng đầu luôn. Các máy bay đang phải vòng chờ trên bầu trời rất là nhiều. Và ở dưới mặt đất mọi người thấy không, các khu vực này thì đều là được trống để máy bay di chuyển có thể nhanh nhất có thể để di chuyển ra đầu đường băng 25 trái. Và ở phía xa kia chiếc Boeing 777-300 của Coronet với màu sơn của Liên minh hàng không SkyTeam cũng đang được đẩy lui rồi. Và chắc là sẽ đi trong ít phút nữa. Và bây giờ chiếc IL-96 của chúng ta đã được lệnh của Đài Kiểm soát Không lưu sân bay Tân Sơn Nhất yêu cầu tiến lên đường băng 25 trái. Và bắt đầu hệ thống đèn đã được mở thêm rồi.
Và đặc biệt hơn là mọi người để ý rằng những chiếc IL96 này thì mình cảm giác đỡ ồn hơn rất là nhiều so với IL76 nha mọi người. Vào lúc nữa đi mình sẽ có một cái series riêng về IL76 ở phía sau nha. Bây giờ thì chiếc máy bay của chúng ta bắt đầu tiến lên đường băng 25 trái rồi, và mời mọi người chiêm ngưỡng chiếc máy bay này nhé. Rất là đẹp luôn đấy. Đây là một trong những kiệt tác kỳ quan mà thời Liên Xô để lại đó mọi người. Và bây giờ chiếc IL-96 đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Moscow, Nga. Chiếc máy bay IL-96 này sẽ được cất cánh vào vòng bên trái và lấy độ cao và hướng về Nga. Chiếc máy bay này sẽ thực hiện hơn 10 tiếng đồng hồ từ sân bay Tân Sơn Nhất về đến sân bay của Moscow, Nga. Và đây là một trong những khoảnh khắc rất là hiếm hoi, khi mà gần đây thì chiếc IL-96 này mới trở lại khoảng vài năm rồi, còn 5-6 năm nay rồi thì chiếc IL-96 này mới quay trở lại sân bay Tân Sơn Nhất đó mọi người. Và đặc biệt hơn là có hẳn 2 chiếc luôn. Bây giờ thì mình sẽ tạm thời chia tay IL-96 mà tới với IL-76, chiếc máy bay vận tải của Gaelic Airlines. Và chiếc máy bay này đang bước vào hạ cánh từ sân bay của Indonesia về đến sân bay Tân Sơn Nhất trong một đêm mưa tầm tã luôn. Và mọi người thấy sao? Cái âm thanh của IL-76 thì rất là vang dội luôn đúng không? Đặc trưng luôn, mà ngồi từ xa chúng ta có thể cảm nhận được cái độ rung, độ giật của chiếc máy bay này luôn á. Bây giờ chiếc máy bay đã hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và đây là ngày hôm sau, khi chiếc IL-76 này được lệnh tiến ra đường băng 25 trái sân bay Tân Sơn Nhất để hướng về Myanmar. Và sau đó thì sẽ tiếp tục hành trình của mình. Và IL-76 thì thường sẽ tới sân bay Tân Sơn Nhất thì thường vài ngày. Đợt này thì IL-76 tới sân bay Tân Sơn Nhất rất là nhiều luôn mọi người. Và đặc biệt bây giờ thì chiếc máy bay này thì là cái hãng hàng không Gaelic Airlines này có đúng một chiếc máy bay IL-76 này thôi mọi người. Nên đây là một trong những máy bay rất là đặc biệt. Ở phía sau chúng ta có IL-96 của Nga nè, Boeing 7478 của Kagulak cũng đang ở khu vực bãi đỗ. Và tí nữa thôi mời mọi người chiêm ngưỡng cái âm thanh hùng tráng của chiếc IL-76 này. Nó cất cánh thì thôi rồi, nó nghe nó đã thì thôi luôn á. Và âm thanh của những chiếc IL-76 này thì cuốn hút người xem, không phải người yêu hàng không đấy nhé. Nếu mà bay ngang qua thì đều mọi người phải ngước nhìn nó, vì cái âm thanh của nó rất là lạ, đặc trưng. Có nhiều người tưởng là vật thể bay không xác định luôn mọi người. Bây giờ thì chiếc máy bay đang theo xe dẫn ra đường băng 25 trái.
Nhân thế thì mình cũng cung cấp thêm cho mọi người về thông tin một chút về chiếc IL-76 này nha. Và IL-76 là biến thể dân sự tầm xa của dòng máy bay vận tải nổi tiếng IL-76, NATO gọi là Candid, được thiết kế bởi Cục Thiết kế Ilyushin của Nga từ thập niên 1970. Ra mắt năm 1974, phiên bản quân sự và phiên bản TD xuất hiện đầu thập niên 1980. Và chữ TD là Transport Denny, tiếng Nga nghĩa là vận tải tầm xa mọi người. Biến thể TD được chế tạo nhằm phục vụ hàng không dân sự, nhằm vận tải chuyển hàng hóa khối lượng lớn trên các đường bay thương mại hoặc nhân đạo. Và chiều dài máy bay thì khoảng 46,59 m, sải cánh là 50,5 m, chiều cao là 14,76 m. Trọng lượng cất cánh tối đa là khoảng 190 tấn, sức chở hàng khoảng 50 tấn, tốc độ hành trình khoảng 750 km/h. Tầm bay khi mà đầy tải là khoảng 4.500 km. Và sử dụng 4 động cơ D30KT turbofan. Phi hành đoàn thì 5 đến 7 người, trong đó cơ trưởng, cơ phó, hoa tiêu, kỹ sư bay, kỹ sư điện, thợ cơ giới. Và thiết kế cabin hàng hóa thì được là nói chung là cái hàng hóa là được trải phẳng luôn, chiều dài 24,5 m, có cửa đuôi dạng dốc mở xuống giúp chất chở hàng hóa rất là nhanh. Và bây giờ IL-76 sẽ dừng chờ ở đây một chút để có thể tuần tự tiến lên đường băng 25 trái, vì ở phía trước cũng rất là nhiều máy bay đang chờ xếp hàng. Do IL-76 không phải là máy bay ưu tiên nên nó vẫn phải xếp hàng như bình thường thôi. Còn bây giờ thì trước trên đường băng 25 trái chúng ta có Starlux Airbus A350-900 đang có mặt ở đường băng 25 trái. Và bây giờ thì chiếc máy bay của chúng ta sẽ tuần tự tiến lên đường băng 25 trái thôi. Và sẽ trong vài phút nữa thì chiếc máy bay sẽ cất cánh đấy. Còn ở đường băng 25 phải thì có một chiếc Airbus A330-300 của hãng hàng không Vietjet Air đang bước vào hạ cánh. Và IL-76 là một trong những dòng máy bay được rất là nhiều người chào đón, săn đón tại sân bay Tân Sơn Nhất. Tại vì cái độ độc hiếm lạ của nó và cái âm thanh của động cơ của nó thì nghe rất là đặc trưng, đặc biệt luôn. Nhưng mà trước tiên thì chúng ta sẽ tới với đường băng 25 trái, nơi chiếc Airbus A350-900 của Starlux Airlines được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất, hướng về sân bay Đào Viên, Đài Loan. Và ngay sau khi Airbus A350-900 của Starlux cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất thì ở đường băng 25 trái, chiếc Boeing 737 MAX của China Southern được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và video này là mình quay one shot luôn nên thế là sẽ lâu lâu sẽ bị zoom ra zoom vô, mọi người thông cảm nhé. Và chất lượng quay thì cũng không được tốt cho lắm, nhưng mà thôi kệ, có hình là được rồi đúng không mọi người. Bây giờ thì chúng ta sẽ được thấy chiếc Boeing 737 MAX của China Southern Airlines tiến lên đường băng 25 trái đã. Và trong lúc này thì Airbus A330-300 của Korean Air bước vào hạ cánh.
Và ngay sau khi đó thì Boeing 737 MAX đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất và IL-76 sẽ được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và khi chiếc máy bay này tiến lên đường băng 25 trái thì cũng là một trong những lúc mà chúng ta sẽ đang rất là chờ đón. Cái âm thanh của nó sẽ rất là vang rền luôn. Và bây giờ thì chúng ta sẽ thấy được cái bộ dàn lốp của nó rất là lực lưỡng luôn, động cơ mạnh mẽ. Và bây giờ đây thì mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của IL-76 cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất và tiếng âm thanh của nó nha. IL-76 đã cất cánh được khỏi sân bay Tân Sơn Nhất và có dịp mình sẽ quay cận cảnh hơn cái thu càng của chiếc IL-76 này nhé. Còn bây giờ thì video đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi, động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.